Good morning, everyone. Start out by making some small announcements. Thông báo cái địa điểm. Next Saturday, we will begin our Chan class. It starts at 9 in the morning. Tuần sau thứ bảy sẽ có bắt đầu cái lớp thiền. Bắt đầu 9 giờ sáng. So you're most welcome to join us. Mời quý vị tới tham gia nếu như có thời gian. The objective is to start more or less start over again. Mục tiêu là bắt đầu hoạt động lại. And we thought that we should start working again, start cultivating again as a temple, and really teach more of the meditation, transfer more of the chant skills that we have, because there seems to be a lot of interest for that as well. Sẽ bắt đầu hoạt động lại, bắt đầu tu hành lại, tại vì bắt đầu chú trọng về dạy cái thi về pháp môn thiền, tại vì có nhiều cái người cũng học về pháp môn thiền. Alright. That's only a starting point. And we will probably organize more of these chant events here at the temple or away from the temple. Rồi đây cũng là bắt đầu để có mở lớp thiền ở chùa này, cũng giống như bắt đầu học đầu nhiều cái chỗ khác. So we'll probably go to various places and even organize classes away from the temple if there's interest. Chúng tôi sẽ sẵn sàng tổ chức những cái lớp thiền ngoài chùa nếu như mà có những người học. Okay. Does anyone have any questions or suggestions? Có ai có ý kiến thắc mắc gì không? The Sunday schedule is the same. Chủ nhật mình vẫn hoạt động như thường lệ như vậy. So it will change on Sunday events. Just Saturday we do chant instead. There's no lecture on Saturday afternoon. Buổi sáng thứ bảy thì có lớp thiền. Rồi dùng trưa xong thì sẽ có lớp tiếng Hoa. And then after lunch we'll probably have the Chinese class. We are lining up the Chinese class. We hope to be able to start the Chinese class in about a couple of weeks. Đang dàn xếp cái bombing thì thầy phải dạy tiếng Hoa. In fact, the good news is that we are interested. There's a group that's interested in organizing a Chinese class for children. From 3 to 6 every weekday. Có một cái tổ chức đó muốn mở cái lớp tiếng Hoa tại đây, tại chùa từ buổi chiều 3 giờ đến 6 giờ. Not only a Chinese class, but also they can help the students do the homework as well, and they probably concentrate on the Chinese language as well as do homework and probably math as well. Cái tổ chức này muốn dạy tiếng Hoa vì có thể giúp học đam mê với em bé học làm bài, vậy là có thể học dạy tính toán, kèm tính toán, thậm chí math
maximum of about 20 people, 20 students. Nhiều lắm mới được 20 người học trò. So we'll be cooperating with this organization. We hopefully will come to reach an agreement, and it's the same organization will probably organize and will be responsible for teaching the Chinese class for adults on Saturday afternoon from noon to 1:30. Rồi cũng cái tổ chức đó họ sẽ có thể sẵn sàng dạy cái lớp Kinh Hoa sáng thứ bảy từ 12 chiều thứ bảy từ 12 giờ đến 1 giờ. Okay. Any questions or comments? I think they'll for those who are interested in attending the Chinese class for adults on Saturday afternoon, there is a small fee. Những người muốn tham tới học cái lớp Kinh Hoa buổi chiều thứ bảy có một cái lệ phí. What is that small fee they recommended, Thomas? I forgot. They never said anything. You didn't totally clarify, but the materials, it depends exactly which ones we use, but it's probably less than $100 for like for materials and programs. Yeah, the program. Mm-hmm. Might be, I don't know, this could be like $50 to $100 for a period for the program. Mm-hmm. But for period? For like say a 3 or 4 month quarter, to go through. I'm not exactly sure how long it will take to go through the book. Mm-hmm. But it should be somewhere between 100 to 200 max for like 4 months. Okay. All right. Including the course materials. We need to clarify for the people who are interested. All right. Có cái lệ phí như từ 100 đến 200 đồng để có cả mấy cái cuốn sách, tiền cuốn sách cái đầu cái computer program. This is done by qualified teachers, and therefore it's more reliable than I mean it's probably a worthwhile and a very good course in Chinese if you're interested. Cái lớp Hoa này, Kinh Hoa này rất là tốt những người có muốn học cái này. Okay. All right. Anyone has any other announcements or anything else that I want to bring up? Có ai có muốn nói gì nữa? Có ý kiến đề nghị gì không? Then today we can go back to this the gift, the thing that that writes about 14 things that the Buddha taught. We discussed, I think, the first 7, the first 8 items, 7 items. Let's try to talk the rest of them through. Number 8, the biggest mistake of a person's life is to lose oneself. Cái thứ 8 là cái lỗi lầm lớn nhất cuộc đời người là đánh mất mình. I'm not sure what it means to lose oneself. Khi mà nói chuyện đánh mất mình thì I just read it too, so I'm not sure what it means. Đánh mất mình không biết có nghĩa là sao. Why is it a mistake?
That is not clear to me. Tại sao đánh mất mình là một cái lỗi đâu? Does anyone have any ideas about what the Buddha means by that? Ai có ý kiến gì tại sao Đức Phật lại nói như vậy không? You believe that? Đánh mất mình là một cái lỗi nào? If you don't want to talk about it, I don't want to talk about it either. I don't know everything. Nếu như mà không ai có ý kiến thì thầy cũng chịu luôn, thầy không biết hiểu cái nghĩa này là sao nữa. Đánh mất mình nghĩa là sao? Tại sao mà lỗi không? Dạ. Thưa thầy, con người có những cái tiêu chuẩn nhất định, ví dụ như là cái lòng tự trọng chẳng hạn. Khi mà mình đánh mất cái lòng tự trọng cũng là một khía cạnh về đánh mất con người mình. Có những người như khi vì họ lúc làm cái gì đó thì họ don't care about themselves, rồi họ có những cái hành động họ không care tới người khác. Như khi họ hurt người khác nhưng mà họ không biết là họ không cần biết là cái người khác làm gì hurt như thế nào. Sounds good to me. Okay. Translation? Too deep, right? He says that, for example, there. If I can paraphrase it, I think he's talking about a person has a value system, has a certain set of beliefs, and therefore, if you lose track of them, then you are confused. You forget about what you are, what you stand for. Is that what you say? For example, you say you are the self-respect. If you lose yourself, then you also lose your self-respect. Okay. And for example, he says that there's some people who hurt others and do harm to others. They don't even realize it. And that's losing themselves. Yeah, do themselves. It is related. It may hurt the other, but they don't care. And the worst part is they don't seem to care. Okay. What do you think? What do you nghĩ sao? Yes. I was thinking, is it wrong to be lost in your work? Wrong to lost in your work? You mean like lose your job? No, I don't like to be so entranced in it that you identify yourself as the work. So if without it you're nothing. That idea, like when people retire, they so identify with being a certain career or job that without it they feel a lost sense of purpose. Okay. Hỏi là tại sao có những người ta coi là cuộc đời họ là công việc họ, cuộc đời của họ, thì như vậy là tốt hay là xấu? Okay. These are very two good viewpoints. Let me backtrack a little bit and ask you. Okay. I think the thing I get from this point number 8, saying that the biggest mistake you can make is lose yourself. To me, it seems like it's referring to the fact that this is the fundamental question that few of us ask. Who are we? What do we stand for? Cái phần này, cái phần hai người mà nêu ra ý kiến đó có rất là hay, ý kiến họ rất là hay. Để thầy đề nghị mình suy nghĩ kỹ lại, đi sâu hơn một tí, mình tự hỏi mình cái phần lớn đa số người chúng ta thường không có bỏ đủ thì giờ để suy nghĩ tới nghĩ là mình là ai, cái cuộc đời mình, ý nghĩa cuộc đời mình là gì. Okay. What is the meaning of our existence? It turns out, for most people, that we grow up
and we do what our parents tell us to do, and our teachers tell us to do. Phần lớn chúng ta khi chúng ta mà trưởng thành á, thì theo lời cha mẹ dạy nói gì mình làm đấy, theo lời thầy mình dạy gì mình làm đấy. And then you follow along what your friends and society expects of you to do to make a living. Rồi xong rồi khi mà lớn rồi á, thì theo cái bạn bè, theo cái xã hội mà đi làm việc để mà sinh nhai. Okay. I think we tend our lives tend to be centered around following and doing what's expected of us, what others do, imitate others. And then cuộc sống phần đa số chúng ta là đi theo cái dòng, đi theo làm những chuyện mà thông thường những người khác làm. I think few people think about the reason for existence. Ít người mới suy nghĩ là cái cuộc đời, cái ý nghĩa mình là sao. It's not until they reach about the age of 50 and 60, then they begin, after they pursue and get the things they want, then a good number of people would then wonder about have these existentialist thoughts and ponderings. Khi lớn tuổi, khoảng chừng 50 tuổi, 60 tuổi mới bắt đầu suy nghĩ về cái ý nghĩa của cuộc đời. So, in general, for most of us, we live through life, the early part of life, the most part of our lives, just following, going with the flow, and not having a good sense of where we're going. Thì phần lớn chúng ta, thì nghĩ lại, phần lớn chúng ta là tới sống đa số cuộc đời chúng ta cho tới 50 tuổi, 60 tuổi thì đi chúng theo theo những người khác, theo cái dòng cuộc sống, theo cái bước trước người khác cuộc sống. And when you get older, then you tend to become satisfied. You can begin to worry about, you begin to wonder about what the meaning of life. Lớn tuổi mình có cái đủ thì giờ, có đủ kinh nghiệm mà để thắc mắc về cái ý nghĩa của cuộc đời. Okay. If you agree with that, then to me there's a small problem. Nếu cái gì mà đồng ý với cuộc đời mà đa số mà chúng ta sống như vậy thì theo thầy nghĩ nó có một cái vấn đề nhỏ. Right? You don't know what your life is about. You just live without a purpose, without a reason. Nếu cái gì mình đồng ý với cái cách mô tả của thầy như vậy, cuộc đời con người như vậy, thì mình có một cái vấn đề nhỏ nha. Là tại vì mình biết cuộc đời mình để làm cái gì, sống để làm cái gì. Okay. I propose to you that it's because our parents, our teachers themselves don't know. Và thầy nghĩ rằng lý do nó xảy ra như vậy tại vì cha mẹ chúng ta, tại vì thầy chúng ta cũng sống như chúng ta vậy thôi, không biết ý nghĩa cuộc đời. Vì vậy họ không dạy chúng ta hãy hỏi cuộc đời mình để làm gì. And that's why they never taught us about the meaning of life. Okay. The Chinese has a saying, 醉生梦死. Thì có người Hoa có cái câu là sinh ra là những người đang bị say, chết những người đang giấc mơ, chỉ là giấc mơ. You don't know what life is about. Mình biết cái ý nghĩa cuộc đời là. And that to me is the meaning of losing yourself. Và đối với thầy ý nghĩa của đánh mất mình là ý nghĩa ở đó. Mình không muốn mình sống để làm gì. You don't know what your life is about. When you lose yourself.
It sound depressing? Chẳng đời không? Questions or comments? Ai có ý kiến gì không? Agree or disagree? If you disagree, then you don't understand what I just said. You agree, then it's too depressing. Cái câu hỏi đó nó hơi khó trả lời, tại vì nếu quý vị mà đồng ý, nếu mà không đồng ý thì quý vị không hiểu gì hết á, thầy giảng sâu xa quá quý vị hiểu không được. Còn quý vị đồng ý có nghĩa là cuộc đời quý vị không có ý nghĩa gì hết. Yes. I don't think that well, people can choose to find a way to find more meaning in their life. And then I think it's hard work to get there, but then I think life is very different. Are you saying people are trying to find meaning in their lives, or are they not? I think they are. I don't think everyone, of course it's different for everybody, and some people are not interested. Some people have a very fatalist attitude that they're only alive for this time period. They don't have a belief of any kind of life after this physical life. Okay, let's backtrack a little bit. Maybe you're right. Maybe I was not correct in saying that life is meaningless for most of you. Okay, I take it back. You are right, because for most of us, we have goals in life, don't we? It's natural for us to have goals in life. Bài này có vẻ không đồng ý, thầy nói ok, có thể bà có đúng, có thể có thể sai. Tại vì ai chúng ta ai cũng có cái mục tiêu trong cuộc đời, right? I think you ask most people, they say, for example, I want to make a lot of money. That's your goal, right? Am I right? Anyone who wants to make a lot of money, raise your hand. Come on, be honest. You are so dishonest. Yeah, 2 hands, huh? Of course, everyone wants to make money, right? You want to provide for your family, don't you? Those of us who are married, you want to provide for your family, right? That's a worthwhile goal. Quý vị, đa số ai cũng muốn làm tiền, ai cũng muốn lo lắng gia đình mình, đúng không? Right? Those are worthwhile goals, aren't they? Right? There are quite a few of us who want to contribute to society. Có một số lớn rất nhiều nói là tôi muốn đóng góp cho xã hội, right? There are some people who are educated. I want to contribute to my field. Có nhiều người nói là có người rất thích có học vấn, tôi nói tôi muốn tăng triển cái học, cái sự hiểu biết của nhân loại này. Okay. There's some people who say I want to do charity work. I met a group of people a couple of days ago, yesterday, and they do a lot of charity work. Hôm qua thầy gặp 4 người kia mới tới Biến Chùa, thì họ làm công quan là họ từ cơ quan từ thiện, thích làm chuyện từ thiện. Okay. All right. So all those are worthwhile goals, aren't they? Mấy cái đó là mấy cái mục tiêu rất là có lý, đúng không? Right? At the narrow sense, okay, I think it's important I think for all of us, we need to have a purpose in life. We all set goals in life. Tất cả ai chúng ta cũng vậy, cũng có một mục tiêu trong cuộc đời. Okay, I think it's fair to say that even for a person to say, I want to raise my son to be a good person, that is very worthwhile. Mình nói tôi muốn nuôi đấng con tôi trưởng thành người tốt, là một cái mục tiêu rất là tốt, được sinh ra, don't you think? Right?
Anh em ngoại. Rồi sao? Nó từ này làm gì bây giờ? Your life doesn't stop after that. Con mới trưởng thành, cuộc đời thì đâu phải là hết đâu, mình phải tiếp tục sống, nhưng làm gì bây giờ? Có gì được? Okay. The point here is that I think it's important to have goals that are meaningful goals. Okay, and I'm proposing that unless your goals are unless we are focused on our goals, then to lose track of our goal is to lose yourself. I think that's the meaning of this sentence. Là cái câu nói là đánh mất mình, thầy nghĩ là có nghĩa là mình quên cái lý tưởng, quên cái mục tiêu của mình. Agree, disagree? Okay? And I propose you should take a step further. The Buddha is not shallow as you are. Nếu nói như vậy chưa đủ, tại vì Đức Phật dạy, cái lời Phật dạy nó sâu xa, nó không phải như vậy đâu. I'm saying that the Buddha is suggesting that you need to look at our goals. Okay. Đức Phật cái câu này, ý nghĩa câu này nhắc tới hỏi là mình nên nhìn tới cái mục tiêu cuộc đời là gì. Okay, and that's connected with In's point earlier was that for example, some people who identify their lives with the job. Okay, câu hỏi In nói hồi nãy là có một số người coi cuộc đời, ý nghĩa cuộc đời của họ là ở tại cái công việc làm của họ. Okay, I happen to disagree with that. It's not healthy to make your job the meaning of your life. Thì nghĩ cái đó là một chuyện không nên làm, tại vì nếu mình làm quay công việc của mình là ý nghĩa cuộc đời của mình, cái đó là nó thiếu sự thăng bằng. Okay. To me, meaning, the life's meaning has to be life can be meaningful. The requirement of the meaning being meaningful is that it must be balanced. Cái thầy nghĩ cái ý nghĩa của cuộc đời nó cần sự thăng bằng, sự cân bằng ở trong. Okay. You need to have ideals, but you also need to have a balanced way. Mình phải có cái lý tưởng, giống như mình phải có cái sự thăng bằng ở trong. Why is that? Why can't we simply sacrifice ourselves to that ideal? Như vậy, tại sao mình không nên hy sinh cuộc đời mình cho cái lý tưởng mình không? Mà còn có sự thăng bằng ở trong. Why do we need balance in life? You cannot simply say, I'm going to devote my life to my ideal and then I'm going to sacrifice everything. Like, I'm going to devote my life to doing my job and I sacrifice everything else, no personal life. Như ví dụ như nói tôi muốn bỏ cuộc đời, cống hiến cuộc đời tôi để làm việc, hy sinh cuộc đời làm việc, không cần cuộc đời riêng tư gì hết, cuộc đời gia đình. Okay. Clearly, if you like that, you cannot last very long, can you? Nhiều người nhưng mà sống như vậy thì thiếu sự thăng bằng, sống có sức khỏe mà sống đâu. Okay. They help you healthy deteriorate if you don't. I feel you lead such an imbalanced lifestyle. Nếu như chỉ làm việc không thì sức khỏe sẽ mất sức khỏe. Okay. Not only are we talking about physical health, we also talking about mental health. Không phải nói về cái sức khỏe mà thân thể, không sức khỏe tinh thần cũng có. Your emotional health.
cái sức khỏe của tình cảm cũng không có. Life has to be a balance between the brains, the heart, and the body. Cuộc sống nó phải có sự thăng bằng về cái thân thể, thăng bằng về cái tình cảm, thăng bằng về cái trí thức. Okay. And I'm being neutral here. When you actually one thing that usually people don't pay attention, especially modern day people don't pay attention enough to, is spiritual health. Và chuyện khác nữa mà cái xã hội đời nay hiện đại này có thiếu sót rất là lớn lao, là thiếu cái sức khỏe về cái linh thiêng, về cái tâm linh. Okay, that's why you lose yourself. Nếu thiếu sức khỏe tâm linh, quý vị sẽ mất từ vật chất. It's the spiritual part that gives meaning to your life. Cái tâm linh nó đem ý nghĩa cho cuộc đời của chúng ta. Think about it. Think about it. Okay? Your body will deteriorate. Cái thân thể nó sẽ hư hoại. Right? It will change constantly. Cái thân thể nó đổi cho đều hơn. Right? Your emotional health will also change. Cái sức khỏe, tình cảm nó cũng thay đổi nữa. Okay? The young people are crazy about love, and then after a while they get tired of love. And they find new love. Okay? It changes. Right? Cái tình cảm nó lúc đầu mà nói người trẻ nó thích chuyện yêu đương, rồi cuối cùng là thấy chán yêu đương, tiến yêu đương mới. Okay? It changes. It's not the same. It grows, it gets old actually, you ask someone else. Never mind, it's supposed to be a joke. No one is taking it seriously. Yeah. It gets old. Yes? 对，刚刚说那个什么，那个生活上的那个平衡来讲呢，那个物质呢固然重要，那么精神上更重要。对，那更重要。对，精神上更重要，也就是心灵的问题更重要。所以我们要把那些意思就是说，我们的心灵啊要安定下来，要沉淀下来，然后我们再慢慢的去想，怎么样做才对，才是我们的那个活着的意义。对。See what happens when you're younger? You have to worry about your health, your body, and your material things. Lúc trẻ thì phải lo cái thân thể, phải lo cái chuyện vật chất. Okay? When you have enough, some of us don't have enough, and then you find that it's not doesn't make you happy. Có rồi mới thấy khám phá ra được cái vật chất, được cái sức khỏe, mới thấy khám phá ra còn bị thiếu vẫn chưa đủ. Okay? By then, most of us begin to be sick. Lúc đó cơ thể lúc đầu nó bệnh hoạn nữa. And you find that money doesn't help you cure. Cái tiền vật chất nó không chữa mình được. Okay? And the one thing you turn to is your spirituality. Lúc đó nó phải đổi để chuyện linh thiện, cái tâm linh. Okay? And what most people don't realize is that usually for most people they don't turn to spirituality until they really suffer. Sự thật là như vậy. Đa số những người chúng ta không trở chuyện về cái tâm linh thì tới khi mà mình bị có vấn đề lớn hơn, bị khủng hoảng mới trở quay về cái tâm linh. Okay. Typically you must
endure some kind of suffering, terrible losses and suffering before we turn to spirituality to look for answers. You cannot find anywhere else, in the emotional world, in the material world, in the intellectual world. Tại vì có bị khủng hoảng, có bị khổ sở như vậy mới phải tìm cái giải đáp ở đi cái phần tâm linh, cái thế giới tâm linh. Tại vì không thể nào tìm cái giải đáp được trong cái thế giới vật chất, tình cảm hoặc là trí thức. Okay, and I'm saying this because I hope that the parents and the teachers will realize it and encourage the children to spend more time on the spirituality of life, by themselves spending more time on looking at the spiritual aspects of life. Thầy hy vọng là quý bậc cha mẹ, bậc sư trưởng nên khuyên con cái về cái sự quan trọng của cái cuộc sống tâm linh. Bằng cách nào? Bằng cách là chính họ phải nhìn, phải hiểu hơn về cái cuộc sống tâm linh. Otherwise you'll be losing yourself. Nếu không mình sẽ bị đánh mất, tự đánh mất. Okay. So I tied that answer to answer the question in race, as well as the point that David just said. That is that you lose your self-respect, your value system, by saying that the value system has to be spiritual based. The value system that's long lasting has to be spirituality, and that's what modern day people fail to understand. They lose track of spirituality. Human beings are spiritual beings. Cái câu này mình thấy là theo thầy nói cái câu này được về câu này là đánh mất mình, cái bản thân mình là mất mình, là mất cái giá trị linh thiêng của mình. Cả một con người là một cái chúng sanh mà linh thiêng. We are spiritual by nature. Chúng ta là một cái động vật linh thiêng. Think about it. The only thing that makes sense to us is spirituality. It's long-lasting spirituality. Khi mình tìm lâu dài, tìm cái gì mà có ý nghĩa ở trong cái linh thiêng, có thể là trong cái vật khác. Okay. Only meaning, only long-term, long-lasting things can be found in spirituality. Yes or no? Because I heard of people who I met quite a few number of people, thầy gặp rất nhiều người, okay, that they are so blessed, họ có nhiều cái phước báo, you know that they get bored so fast, họ chán rất là lẹ. You met any of those people? Tôi gặp ai người như vậy? Nothing keeps the interest for very long. Họ không thể nào thỏa mãn rất lâu dài. For example, they buy a car, they lose interest in the car very quickly. Mua chiếc xe đẹp thì thích lắm, và trong thời gian rất ngắn chán chiếc xe. They buy a house, they lose interest in the house very quickly. Mua cái nhà, không bao lâu sẽ chán cái nhà. They buy a girlfriend. You see, nothing can sustain the interest for very long. Không có gì mà làm cho họ giữ sự thích thú của họ lâu dài. Have you met any such people? Not some. Met these people. I met so many of these people. That's amazing to me.
Nothing wrong with them. Không có gì sai lầm nữa nghe. You know why? Biết tại sao? Does anyone have any clue why? Có biết tại sao không? Bác Tân Hương biết tại sao không? Có gặp những người như vậy rồi chứ hả? Trong chùa có một số người như vậy. In this temple, there are a good number of people who are like that. Yes, yes. I cannot name names. Thầy không dám nêu tên ra. Yes. And not all of them are leftful people either. Không phải ai cũng là người xuất gia mà người tại gia cũng có nữa. Yes. I tell you the story. Kể cái chuyện này. Okay. It's a good part of today's lecture, the story. Okay. Back then, in a long time ago, thời thuở xa xưa trước, there was an ascetic who is a sage cultivator. Có một cái vị tu rất là giỏi, tu sĩ rất là giỏi, rất có trí tuệ. And he cultivated in the Himalayas, and he has 500 disciples. Cái vị tu sĩ này rất là giỏi. Tu nơi cái dãy núi Hy Mã Lạp Sơn trên núi thì có 500 cái vị đệ tử tu cái đó. Okay. So they 500 of them cultivated with him in the mountains. Họ tu với nhau, sống với nhau trong dãy Hy Mã Lạp Sơn. And came the rainy season, tới cái mùa mưa, and they came down to the city to get some supplies. So họ mới né mùa mưa trên núi, họ đi xuống thành thị để mà xin những cái đồ họ cần dùng, để đi salt, họ cần muối. And even when you cultivate in the mountain, you still need salt. Người tu trong rừng như vậy cũng cần muối, gà miếng, nào lên núi tu phải đem muối theo. So for example, if you make offerings to those types of cultivators, so make sure you offer them salt. Cúng dường là cúng muối. Did you know that? Now you know. Bây giờ mình biết rồi. Bữa nào thầy lên núi, quý vị đem muối cho thầy. So when it's my turn to go up the mountain, make sure you bring some salt. So they went down to the city, and to the capital city, and went in arms around, and then họ đi xuống thành thị tới cái thủ đô, rồi đi ăn xin, đi cất tự như vậy. The king saw them. Đức vua thấy họ, and he was so impressed with their adorned and transcendental behavior and comportment. Đức vua đó từ xa ngắm nghi họ, thấy họ trang nghiêm, họ rất là có một cái cư cách rất là thoát tục, thành ra Đức vua rất là khâm phục. So the king invited them back to his palace and offered them his own food. And Đức vua đó mới thỉnh họ 501 vị tu sĩ đó về lại hoàng cung và đích thân cúng dường thức ăn thực phẩm của nhà vua cho họ dùng. Okay. And then the ascetic spoke Dharma for the king and the queen. Cái ông khất sĩ đó, cái nhà vị tu sĩ đó mới nói pháp cho đức vua và hoàng hậu nghe. And they loved it so much. The king invited these ascetic and his 500 disciples to stay in the royal garden for the summer retreat. And đức vua hoàng hậu thích thú quá đi, thành ra mới thỉnh cái vị tu sĩ đó, cái đệ tử đó vào cái vườn của nhà vua ở trong cái mùa mưa, để trú cái mùa mưa. And he would give them would build a house for them to stay in, houses for them to stay in, and would offer all the necessities and food
Tần nhà vua mới sai người xây nhà cửa để cho mấy cái vị đó ở trong vườn nhà vua, với mỗi ngày đem đem đồ cúng dường tới để cho họ đầy đủ để mà tu hành. And he himself and his wife would go and listen to the ascetic sermons very often. Rồi nhà vua với hoàng hậu thường thường tới nghe cái vị tu sĩ đó giảng pháp. Alright. So after the rainy season is over, sau khi mà cái mùa mưa nó hết rồi, then the ascetic said, well, it's time to go back to the mountains. Thì sau hết mùa mưa rồi thì 3 tháng đó, thì vị tu sĩ mới nói là mùa mưa đã xong hết rồi, chúng ta trở về lại luôn. So you notice that this ascetic is a very special kind of group of people. He has wisdom. He's not interested in staying in the comfort. He'd rather go back to the mountains and cultivate. Cái vị tu sĩ là người có trí tuệ, ở chỗ sung sướng như vậy không thích, muốn trở về lại cái núi rừng núi để mà tu. Alright, so far so good. You approve or disapprove of such behavior? Để hỏi cho cái vị đồng ý, tán thán là không tán thán hành động như vậy. Yes, the gentleman in the back who would defend himself by killing someone else. You agree or disagree with such behavior? I'm sorry about it. They were thinking something else. Oh, you're thinking something else. You're insurmountable. Okay, very good. Okay, the rest of you, what do you think? You approve or disapprove of such behavior? Personal. Disapprove, right? Okay, never mind. Okay, let's not get personal yet. So they went back. They walked back, and they stopped on the way. So they said goodbye to the king and the queen. Là họ từ giả đức vua với hoàng hậu, xong họ lên núi leo núi đi. On the way they stopped, and they stopped for lunch because they also eat before noon. Only eat before noon. Họ ngừng lại ăn trưa, để thêm tí. Nhóm này cũng ăn trưa trước ngọ. Dùng đồ ăn trước ngọ. And they got to talk with each other. Họ nói chuyện với nhau. They said, oh, this king is so wise and so sincere. It's too bad he has no son to continue his lineage. Họ nói với nhau là vì vua này rất là tốt, rất là tử tế. Thì có chí huệ nữa, vị minh quân. Đáng tiếc là cái vị minh quân này không có con trai để mà nối dõi với dòng của con. Wouldn't it be nice? They will ask each other, how come such a good man would not have anyone to continue his lineage? Okay. Tại sao người tốt thì mà không được cái con trai mà nối dõi cái dòng dõi của ông. So the ascetic himself said, he pondered himself and he said, let me look into it. Thế là cái vị tu sĩ đó mới cũng thắc mắc, nó nói để tôi qua thử. So he uses his spiritual penetration, his heavenly eye. Mở ông nhìn cái thiên nhãn của ông nhìn thấy rằng he told his disciple, vị tu sĩ mới nói học trò của ngài nói không có đâu, ngài cái vua này là người có đạo đức. He says this king here is a virtuous king, is a good king. So tonight a heavenly being will be sent from the heavens to become his son, and his wife will conceive a son tonight. Thành tối ông tu sĩ nói tối nay hoàng hậu sẽ nghén thai một cái vị thiên thần từ trên quả trời xuống. Okay, and surely enough that night, the Buddha, the former incarnation of the Buddha, was sent from heaven on 33 down and to become the son of the king. Thành tối hôm đó, thì Đức Phật lúc trước là còn là hôm trước, sau này mới thành Phật. Thì lúc đó là quả trời đó,
thì chết và được sinh xuống làm hoàng tử của con của vua. Okay. So anyway, the ascetic says, he informed his pupils, he said, okay, that a god, heavenly being will be sent tonight to become his son. So let's move on, go back to our work. Cái vị tu sĩ mới nói, báo cho học trò biết như vậy, nói sẽ có một vị thiên thần sẽ rớt xuống làm con cho vị vua này. Chúng ta tiếp tục về tu hành sống chúng ta. One day his people overheard it, so he pretended to be ill, and then cái học trò của ông mới giả đò bị bệnh, and he can't get out. So he said, I'm not feeling well right now, master. So the master said, why don't you stay here and get well first, and then join us later. Thì vị thầy mới nói, con ở lại đây cho đến khi mà lành mạnh thì theo thầy sau. Okay. And the fake pupil, then as soon as his teacher and his fellow students are gone, he rushed back to the royal palace. Thành cái gì học trò ngu mô này mới đợi thầy đi rồi nên lập tức trở về hoàng cung. As to see the king, says the ascetics attended wants to see the king. Tại mới trở về mới báo cho lính nói là cái vị học trò của ngài tu sĩ đó muốn tới nói chuyện với đức vua. So the king came out right away, đức vua ra gặp ngay lập tức and said, what brings you back here so soon? Mới hỏi là thầy làm gì ở đây mà trở về ở đây mà gấp như vậy? So the fake the scheming people said, yes, I came back here because I was wondering. We were talking about the fact you're such a good king, and it's a shame you don't have a son to continue your lineage. So I used my spiritual penetration. I saw that you were about to conceive. Your wife is about to conceive tonight. Thành ra nói ông vị tu sĩ thì học trò giả đó, học trò nó mưu mô đó mới nói là tôi nói chuyện với bạn bè chúng tôi là đặt lưỡi cái nói là tại sao một cái vị vua tốt minh cung như bệ hạ mà không có con nối dõi cái là tông đường. Thành ra tôi mới thắc mắc, tôi mới dùng cái thần tâm của tôi coi mới thấy là tối nay hoàng hậu sẽ có nghén thai với người con trai đó. And therefore, I hurry back right away to tell you the good news so that you don't make any mistakes and destroy the fetus. Take good care of your son. Nói là tôi mới đọc tôi biết như vậy, tôi mới đọc tôi trở về đây báo cho bệ hạ biết để chúng ta cẩn thận, lo lắng những sức khỏe của hoàng hậu để mình mất người con trai này. And now since my job is done, I go back and join my teachers in the Himalayas. Bây giờ tôi làm xong rồi, tôi sẽ đi lên núi để gặp thầy của tôi, là theo thầy của tôi. Guess what? The king said, "Oh no, you can't leave. You must stay with me. Let me show my gratitude. Repay your kindness." Tôi mua lần đợt nó đâu có đưa thầy là giúp cái con như vậy, giúp mẹ trẫm như vậy thì mời thầy ở lại để một thời gian để mà trẫm có thể có cơ hội mà trả ơn của thầy. So are you sure? Okay, I stay here for a short while. Thôi okay, nhưng mà một đức vua có lòng tốt thì tôi cũng thôi ở lại thời gian ngắn. So the king he stayed in a royal garden, and the king gave and he had nothing to do, so he was doing a lot of gardening and planted a lot of vegetables and fruits. Ở cái chùa của vua, trong cái vườn của vua đó, trồng rất nhiều cây, trồng rất nhiều cỏ, nhiều lá. Thành ra and he would bring the fruits and the vegetables to the market and sell and make a lot of money. Cái gì này có sẵn nó hết rồi, thành ra đem hoa quả với lá, cái cây cối
ra ngoài chợ bán, làm rất nhiều tiền. Does that mean he tends to the garden, his cultivation, and then he sells the fruit, his cultivation, makes a lot of money. Anh ông đó, ông làm vườn, ông trồng trọt, ông đem bán, buôn bán cái đồ đó, làm rất nhiều tiền. So when and surely enough, the king had a prince, and the prince received the training of a prince. Là cái đức vua có người con trai đẻ ra, người con trai hoàng tử được huấn luyện làm hoàng tử. So at the age of 7, there was a mutiny, there's a trouble in the king's kingdom. So the king had to go away to quell the insurrection. Lúc hoàng tử 7 tuổi thì có cái nổi loạn, thành đức vua phải đem dẫn lính tới để dẹp loạn. So before he left, he told his son. Trước khi đi, đức vua dặn người con trai 7 tuổi thôi. This is a boy 7 years old. He said, I entrust this sage's well-being to you. Make sure you don't neglect it. You make sure you take good care of it in my absence. Đức vua dạy người con trai mới có 7 tuổi mà dạy trước đó là cha đi như vậy thì cha muốn con lo lắng cho cái vị tu sĩ này, đừng có bỏ bê phải lo lắng. So the prince said, Father, don't worry, I will take good care of him. Hoàng tử nói, mà mẹ Hàn cũng lo, con sẽ lo cho cái vị thầy này. So the king left, and so the king, the prince came and visited this cultivator. Cái vị hoàng tử này mới tới viếng thăm cái vị người tu hành này. And what did he see? When he came to see him, he saw this guy here wearing this yellow robe, well, brown robe, you will. Thấy cái người mặc áo màu nâu như thế này, sắc áo màu vàng thay đổi thành màu nâu. And he saw this guy here was tying up his brown upper garment and tying up his brown lower garment and doing planting. Thấy cái người này cột cái quần, cột cái áo mà đang trồng trọt. So he says, so this is what you do, hả? Ông hoàng tử mới 7 tuổi tới nói, bồi ông chỉ làm như vậy thôi hả? You tend to the gardens, you water and tend to the garden. Ông chỉ lo trồng trọt cây, ông chỉ lo đổ nước. So you are only doing worldly stuff. You're no cultivator. Như vậy ông đâu phải là người tu sĩ đâu, ông chỉ là người thế tục thôi. Như là hoàng tử nhìn nó xong bỏ đi, không thèm chào ông này gì hết. So after he said that, he left right away. Didn't pay respect, he would never come back. Không trở lại nữa. Okay, so the cultivator got worried. Ông lo, cái ông tu sĩ cũng lo, nói là thù nghỉ và ông tử mà quen thân thường mình như vậy là chuyện không xong rồi. So he said, if the prince doesn't respect me, I'm in big trouble. So by the time the king comes back, when he heard that the king was about quell the insurrection that came back, khi mà nghe đồn đức vua đã dẹp loạn xong trở về lại nước về là thủ đô. So the ascetic smashed his hut, his house, là cái vị tu sĩ, cái vị người tu hành này mới đập tan cái nhà. He smashed his table, he smashed his water pots, đập bàn, đập ghế, đập mấy cái đồ dùng trong nhà. Okay, and he also hit himself as well, and tự đánh mình luôn. And then he wrapped himself up. Tự làm bị thương xong rồi cột băng mình lại. So the king came back and he went through victorious parade. Đức vua đi ngang thủ đô cách ngang nhiên. And then before he even came back to his family, he came and saw pay a visit to this cultivator. Trước khi về nhà, đức vua ghé ngang về hậu cung, ghé ngang thăm cái vị tu sĩ này.
he saw the mess, the mess in the cultivator's place. Thấy cái chỗ ở nó bị tàn phá như vậy, cái vua thắc mắc. He said, what happened to you? Who would do this to you? Cái vua hỏi, ủa chuyện gì xảy ra vậy? Tại sao mà ai tới hại thầy, ai tới phá thầy? So the cultivator said, it's the young prince, and he disapproves of me. That's why he did this to me. Thì ông này ông rên, thì hoàng vừa rên nó tại vì cái hoàng tử không có động, không thích tôi, thì hoàng tử không đánh tôi như vậy. And the king nổi giận. He ordered his men to go find the prince and cut his head. Beat it, the prince with beating, and cut his head off and bring his head back there. Cái vua ra lệnh, từ bay tới tìm hoàng tử, đánh hoàng tử một trận, xong chặt đầu hoàng tử, đem cái đầu này để động vật. Excessive, wouldn't you say? Hơi quá lâu hả? Yes? Huh? Agree? Huh? Back then, think about it, these people. The king respects the wise cultivators enough that they are willing to punish their children, their own family, if they violate these sages. Cái vị nghĩ coi từ xưa hay như vậy, người ta nếu như mà người ta tôn trọng thầy, cái vị thánh nhân rồi, nếu như mà cái người cứ ai mà xúc phạm họ sẵn sàng trừng trị. If you violate these sages, the king is prepared to destroy them, to punish them, and take your life. This is very severe lesson. Cái đại học nó rõ ràng như vậy. You may not violate the sages. This is the wise teachers. Quý vị không có quyền hại những cái vị thánh nhân, hại những vị thầy. That's the value systems back then. Okay. You modern day people don't get it. I don't blame you. Thời nay thì là cái vị không còn hiểu cái chuyện này nữa, là thầy cũng trách cái gì nữa. Okay. But it's justified back then. Từ xưa nó có cái lòng tin. Okay. Cái vị thánh nhân không có gì, không có xúc phạm thánh nhân. You may not violate. You may not be respectful towards the sages. Okay? So they found the prince sitting by his mother. Okay. Thì tới gặp cái hoàng tử đang chơi bên cạnh mẹ, thì bí cho mặt đánh nó một trận, đánh hoàng tử một trận. Yes, it happened. Okay, don't make that face. They just came in and just hit him. Tới gặp, không cần nói năng gì hết, đánh. This disobeyed the follow the king's instruction. And they were about to cut his head off, about to kill him. The prince said, wait, don't kill me. Before you kill me, then give me a chance to go see my father and ask why. Hoàng tử 7 tuổi mà khôn lắm, sắp bị giết tới nơi, nó khoan giết tới nơi. Ít nhất là quý vị nên cho tôi cơ hội, cho tôi đem tôi trước mặt cha tôi để tôi hỏi lý do rồi giết tôi cũng đủ trẻ. Right? It's not like, give me a chance, bring me in front of my father, let me find out why I'm being punished like this, then you can kill me. Okay? So he brought him in front of the king, and the prince asked him, Father, why? I'm innocent. And ông đem hoàng tử, họ đem hoàng tử hỏi của vua, nó tại sao cha sai người đánh con rồi giết con này? The king says, you violated this sage here, and that's not acceptable. Cái vua nghiêm mặt nó nói, con đã xúc phạm cái vị thánh nhân này, cái này không thể chấp nhận. You call him a worldly person, còn dám gọi ông thành một cái người thế tục nữa.
cultivates, he plants, he works he works the dirt all day. Cái người này á, trồng trọt cả ngày thôi. He waters all day. Ông này á, tưới nước cả ngày thôi. Chỉ lo cho vườn thôi. He only takes care of the garden. He doesn't cultivate. Ông này đâu có tu hành gì đâu. Thành nếu như con gọi ông á, là cái người thế tục, đâu có gì sai đâu. If I call him a worldly person, what's wrong about that? Furthermore, do you know that he also sells a lot of these fruits and these vegetables, and he makes a lot of money of it all these years, these 7 years. Rồi hoàng tử nói thêm, bệ hạ có biết là 7 năm qua là ông này cũng bán cây, bán cối, bán hoa, bán quả, bán trái. Ông làm rất nhiều tiền, 7 năm trời liên tiếp, ông giàu dễ sợ lắm. Bệ hạ có biết chuyện này không? You realize he's a very, very wealthy man. You don't believe me? Go into his house and check his under his bed. It's full of gold. Cha không tin đó. Tới qua dưới giường ông á, toàn là tiền không à. Ngồi đó không có nệm nè. Mấy thân người ngồi đó chưa có nệm, cất tiền trong nệm cũng được. Không có cười được luôn. And so the king sent his people in a check, and surely, you know, the market people in the capital cities. Yes, this guy, he sells a lot of these vegetables and flowers and fruits, and yes, we pay him a lot of money throughout the years. Cái đi điều tra cũng khám phá người trong thành phố nói đúng, ông bán đồ, bán rất nhiều đồ, nhưng mà đã từ lâu rồi. So they checked his house, they found a lot of wealth as well, a lot of money as well. Trong nhà coi thì có tiền trong nhà luôn. So the king was remorseful. He said, "Okay, I was wrong. I apologize." Thì đức vua mới xin lỗi, mới người con trai nói là cha lầm rồi, cha xin lỗi con tha thứ cho cha. Okay. What would you do if you were the prince? Hoàng tử quý vị sẽ làm gì? Nếu quý vị là hoàng tử, quý vị sẽ làm gì? This is the third question now. You better give me an answer now. Lần thứ 3 để hỏi ngày hôm nay phải trả lời không thôi này. If you don't answer, I stop the story. Yeah? What would you do? That's right. Đúng. The prince says, "Father, you are the king. Okay. You are supposed to use your judgment, exercise good judgment. Okay. Your action towards me is brash and unthoughtful. Okay. That's not the cha là một cái vị minh quân thì có trách nhiệm là phải suy nghĩ đàng hoàng trước khi mà có phán xét cái hành động cha đối với con bất công. Okay, and worship, your action is not your decision to take my life. Okay, is not dependable. Chuyện khác nữa, những cái để là cái quyết định của cha chặt cái đầu của con là cái chuyện này không thể không cứu vãn. And you believe in some of these phony, this phony cultivator. You base your action, your thoughtless action on false beliefs. Rồi cái hành động mà thiếu suy nghĩ, thiếu chín chắn này là nó dựa trên một cái lòng tin nó không chính hơn. I don't think this is recoverable. Cái chuyện này không thể nào cứu chữa. I
I disapprove. Con không đồng ý cái thành quả của cha. And it makes him disenchanted with this, what we stand for. Nói là bây giờ con không muốn sống như vậy, có cuộc sống như vậy. I would like to go and live the whole life and go cultivate. Con muốn xuất gia, đi tu, không muốn sống ở đây. This life is meaningless to me. Cuộc sống như vậy không chả có ý nghĩa đối với con. Okay? So the king says, don't do that. You know, you have a life of luxury. Why would you want to give it up and suffer and live and cultivate in poverty? Vua mới nói là con đừng có dần vì dần cha mà bỏ cái gia tài này, bỏ cái gian sang này, sống trong cái dung lụa mà để sống trong cái cực khổ là cái gì đó là cũng không nên. The king says it's not wise for you either to give up all of this for a life of poverty. What's so sensible about that? Ông vua ông khô, ông cười nói vậy hết. Vậy chứ con bỏ cái cuộc sung vinh hoa với sung sướng này để sống cực khổ này có lợi gì đó? The prince said, you don't know. I came from the heaven of 33. Ông hoàng tử nói cha không biết gì hết á. Cha không biết là con á là từ quả trời nó xuống. Quả trời thứ nhì, tầng trời thứ nhì của dục giới. Quả trời thứ 33. Up there. Ở đó cha có biết không? Food is much better than your royal food. Đồ ăn nó ngon hơn đồ ăn của cha ăn hả? Áo con mặc á, nó còn êm, nó còn tốt hơn áo cha mặc nữa. The clothes I used to wear is better than your own clothes right now. Okay? The music I listen to is better than your iPods. Cái nhạc mà con nghe đó là người ta hòa tấu chứ không phải nghe nhạc iPod của cha nghe đâu. Okay? I don't need to buy airplane tickets. Con không cần phải mua vé máy bay. Okay? Wherever I go right away. Có thần thông đi ngay lập tức. Không cần mua vé máy bay. Okay? That's what. Oh, by the way, you don't know. That's how the heavenly beings live. Cái gì biết quả trời ta sống như vậy đó. Okay. And you know what, Father? I have 10,000 wives up there. Hơn nữa cha biết con có một vạn bà vợ ở đây nữa. Đẹp không thể tưởng đâu. So beautiful. You would never imagine how beautiful my wives are. Không biết là vợ con nó đẹp đến chừng nào luôn. And you want me to be impressed with your lifestyle? Rồi cha nghĩ như vậy là cuộc sống cha gì là hay ho hả? I'm not impressed. The princess, I'm not impressed the last 7 years. Con ở đây 7 năm mà con thấy cả gì hứng thú hết. I've been finding an excuse to get away from you. Con đợi 7 năm con chán quá rồi. Con muốn bỏ đi mà chưa có cái lý do mà bỏ đi được. I cannot find a good reason to leave you. Rabbi Bikayan, this is a theme of the people are so blessed. They don't impress at all. Cái đó ý nghĩa và thầy nói câu chuyện đó là có nhiều người ta phước báo nhiều rồi, ta không tham, không mà những cái đồ vật chất, những cái đồ tình cảm, những cái đồ mình có ở đây, họ phước báo bao nhiêu. Lưu Trình, 怎么样？听得懂吗？啊？同意不同意？cái chuyện đó chuyện có thật, người ta mới không phải có cái gì, người ta mới không màng những cái chuyện mình ham tại mình chưa có. Okay? You greedy because you don't get it, you can't get in. And when you have a lot of, you don't have, when you're poor, you have a lot of, you say, oh, I wish I had a lot of money, right? Khi mình nghèo, mình tham có tiền. When you're hungry, you want to have good food. Mình đói, mình tham đồ ăn ngon. These guys in heavenly beings,
They think of food, food comes. Quả trời á, khi nghĩ tới nghĩ đồ ăn nó tới chứ nhỉ. No need to cook, không cần nấu. No need to go and order from a restaurant for takeout and delivery. Okay, không cần phải kêu nhà hàng để mà đặt đồ ăn. Yesterday we had a meeting, a French planning session, and we ordered takeout food from a very nice Chinese restaurant and dim sum. Hôm qua chúng tôi có cái lớp họp với nhau, thành ra kêu nhà hàng đặt đồ ăn nhà hàng, ăn đồ ăn dim sum, ăn điểm tâm. Excellent. Ăn ngon, right? No? Good stuff. See, in heavens don't need to call the restaurant. Nếu mà ở cõi trời đó không cần phải đặt hàng nữa, tự động tới giờ ăn. If we were in the heavens at lunchtime, all the food appears. Tới ăn nó hiện ra cho mình ăn. Okay. That's why. Okay. I've run into so many people who are so unimpressed with all the material things that we have in this world. Anh nói thiệt, nói quý vị, thầy gặp rất nhiều người đối với những cái cảnh, những cái đồ vật chất mà cái cõi này á, cái xứ này á, họ không bàn, họ không than, họ mong chán dễ sợ. They get disinterested very, very quickly. Okay? That's why. Vì vậy, họ phước báo họ nhiều. Okay? So anyway, to finish the story, để kể cái gì hết xong cái chuyện luôn, để mà xong mình đi ăn trưa. Now we can go have lunch. Yeah. We'll go out for our cooked lunch để ăn buổi trưa này. So the king says, but son, you can't go yet. At least listen to your mother. And maybe you don't want to leave. If I make a mistake, fine. You mad at me, fine. But you should not make your mother unhappy. Okay. Thì ông vua cũng khôn lắm, nói trọng có sai lầm thì con nhận đúng. Nhưng đều con không nên bỏ đi tại là mẹ không buồn tội vã. So he called his wife over. Sai đem vợ tới. Hey woman, I mean honey. Honey, talk your son out of it. He's about to run away from home. Nó này em cưng ơi, thằng con nó nông nổi, nó muốn bỏ nhà nó chạy đi. You know what the queen said? Nhưng hoàng hậu nói sao? He should. Hoàng nói, để cho nó bỏ đi đi. He said, the queen said, hoàng hậu nói, this boy here would do no harm to anyone. Cái thằng con mình đặc biệt, nó không hại ai bất cứ ai. Mới 7 tuổi chưa, cái tẩy nó không bay, nó quý nó hại ai. Even at the age of 7, all these 7 years, I never saw him trying to intentionally harm anyone, including defending himself. He's still in samadhi, that gentleman in the back. Someday he'll get the message. You don't even harm others, including in the self-defense. Okay. Anyway, 7 năm rồi mà nó không hại bất cứ ai. Okay. And he's free from desire. He's free from making sins. Nó không có làm tội lỗi. Okay. I think he should go. I think he should go and find his way. Meaning in life. Là thành em nghĩ rằng là nên cho con nó tìm con đường, tìm ý nghĩa cuộc đời của nó. Wise woman, would you say? Bà này con đi về đúng, right? Would you tell your own son to do that? Dạy mình con như vậy không? Okay.
started today, ngày hôm nay bắt đầu dạy như vậy được rồi đó. Okay. You have to find meaning in life. Mình tìm ý nghĩa cuộc đời. Cuộc đời không phải chỉ là sống thôi, để hưởng thụ thôi. Life is not about just living or just to enjoy yourself. It's not enough. Chưa đủ. Okay? She says that, and so the king said, "Oh my goodness, I thought she's going to help me, and now she did. Even my own wife is so detached from emotional love." Ông vua ông than phiền nó té ra cái bài xong có chữ hề dưới vậy. Con cũng không có tham con mà không có điềm trị với con, tình thương con gái này. This woman has more wisdom than I thought. Cái bà này có trí huệ hơn là tôi. So this wife said, vợ mới nói tiếp, let him find the joy, the bliss that is beyond these worldly joys and bliss and happiness. Để cho nó có cơ hội, nó tìm cái sự sung sướng, cái sự ý nghĩa cuộc đời nó mà nó cao thượng hơn là cái cuộc đời mà chúng ta có. So the boy left for the Himalaya. Đứa con tử đó bỏ từ nhà cha mẹ bỏ. That's what the Buddha was. Nó sống Đức Phật là như vậy. 7 tuổi nó xuất gia. 7 years old, routine, and he left the home life already. How old is Joseph? We wait one more year. Thầy hỏi cái bài này, thằng con nhóc này nó 6 tuổi rồi. Thầy hỏi mình đợi thêm 1 năm nữa là mình coi tụi nó có đòi xuất gia là không. See, now she's working with her face. Bà trắng bệt. 同意。如果是他问，如果是他想要出家，你同意不同意？我先问你。Ngày này cơ hội ngày hôm nay thì hỏi trước cái bà này là nếu năm sau mà nó đòi xuất gia, bà có đồng ý hay không đồng ý? 我只是他的姨婆，那么他还有他的外婆和外公，那个主角不在。我是问他的外婆外公，如果是他的妈妈同意可以吗？bà là khôn, bà nói là tôi chỉ là bà ngoại thôi, là bà bác thôi, phải hỏi mấy bà ngoại với ông ngoại đó. Thầy hỏi ngược lại, nếu như mà mẹ nó đồng ý có được không? Hả? Có gì mà? Chồng bà, tại bà nói là cái thằng nhỏ nó ở chùa, chắc chắn sau này sẽ xuất gia. I'm making fun of her because they're telling each other, you leave the boy here long enough, he's going to become a monk too. It's not that easy. Không có dễ đâu, xuất gia mà dễ. It's not that easy. It's not fair. Xuất gia phải ai xuất gia? You know, this boy here, he likes cartoons too much. He can read them. Thằng nhỏ này nó thích coi mấy cái phim vẽ quá này. Nó cách nào nó xuất gia này? Impossible. You can tell these people, you see signals. Thấy thấy trước là they're not yet attached to that many things. Mấy cái người mà có phước báo đó, thì có phước đó, nó cũng tham gì đâu. They're not attached to that many things. Có phước lắm, mới đi tu được. You what is a lot of blessings. In order you can leave it all and give it all. Xả là chuyện rất là khó, tại vì có phước mới xả được. It takes blessings, it takes wisdom before you can let go.
phước báu, nó có trí huệ nó xả được. Không có dễ đâu. Very difficult. Okay? So don't worry. He's not going to live a whole life next year. Nó nói bà đừng có lo, sang năm nó không xuất gia đâu. Bà không tiền chưa đừng đi. I still have one more year to work on it. Thầy còn năm nữa mà. Okay, question and comments. Ai có ý kiến thắc mắc gì không? So that's the story. I'm saying that I think it's important. Sometimes it's important to spend time to wonder about what our life is about. Thành ra xin kết thúc bằng cách nói là chúng ta hãy bỏ tí giờ để suy nghĩ là cuộc đời mình, ý nghĩa cuộc đời mình là cái gì. It's important to ponder about why am I here? Tại sao mình có mặt ở đây làm cái gì? What's the purpose? Để làm cái gì? Okay. I suggest to you, it has to do good. Thầy đề nghị rằng cái ý nghĩa cuộc đời mình ở chỗ làm thiện, làm tốt. We have to teach it to our children. Dạy con cái phải làm điều tốt. We have to teach them about good. We have to do good. Phải làm điều tốt. Okay. Làm điều tốt là gì? What is to do good? You don't do evil. You don't hurt others. Làm tốt là mình không có làm ác, mình không có hại người ta. No matter how justified it is. Nó có lý như thế nào, người ta có ác như nào, mình cũng không có quyền nào. They can be evil, but we cannot hurt. We cannot harm. Okay. That's part of being good. Mình tốt. Okay.同意不同意？可以吗？ I will tell you the one thing. I will close out also by to give you another piece of information that might be interest to you. Thầy muốn kết thúc và nói thêm tí xíu cho quý vị biết. Little Joseph, 6-year-old Joseph, he was 6 years. He got he has been here full time in the temple for a month now. Nó ở chùa ở đây một tháng rồi. Within this month here, I know it's not to our credit, but he grew in 1 inch. Mặc dầu này phần lớn phải là cái công lao của chùa, nhưng đến 1 tháng rồi nó cao một phần. The credit goes to their relative because he went to Vegas with them for 1 weekend. He came back and grew 1 inch. Đó là công lao của mấy bà bác của nó. Tại dẫn nó đi về Las Vegas một cuối tuần, 2 ngày, 2-3 ngày nó trở về nó cao một phần. Dễ sợ, nó cao hơn Pháp Phật. Okay? So must be the food, all those lobsters and seafood in Vegas. Chắc chắn đồ ăn ở Vegas với lại không khí khí hậu ở Vegas là cao hơn đấy. Okay. Agree? 同意不同意？如此，同意啊。这个我知道老师，为什么我们出去的时候实在是有给他多吃一些，要给他活动，给他跳，给他开心。Because at the temple we only feed them tofu, no lobster. Ở chùa thì cháu ăn đậu hũ thôi, không có quyền ăn thịt cả. That's why he went to Vegas 1 inch. All the meat and fish and lobster and tới đó ăn thịt ăn cá nó cao một phần. Hay không? 老师他不可以吃海鲜，鱼虾什么他是敏感的，他不可以 He's 吃。 over the peanuts already. I think he can eat. 不可以，海鲜也不行啊。还是不行的。也不可以。你怎么弄的嘛？不过一般的那个肉类就还好，鸡肉啊什么就还好。So it's the steak then? Oh, those Kobe steaks. 我也不知道，跟他舅舅去，我们都没有出去吃。
It's the only explanation because he has to be all the meat he ate in Vegas, because otherwise there's no way he can grow that quickly 1 inch tall. Yeah. You don't notice? 我们不知道，只知道他很开心。 Well, yeah, of course. Here we teach him to be a monk. and the one thing I'm proud of is the one thing I'm really proud of is that you know that he doesn't get angry anymore. He doesn't throw tantrums anymore. Quý vị biết không? It's been over 2 weeks now since he came back from Vegas. Từ khi nó trở về Vegas trở về đó. Is it a week? Right? A week ago, right? Ở tuần này nó không có lại nó không nổi giận. Lúc trước nó cứ la hét, nó khóc, nó làm dữ hoài. Okay. Before he used to throw tantrums and become angry every single day. Mỗi ngày thì mỗi giận một ngày. Yes. Thầy có phải tầm kính sẵn này để có là tầm kính giỏi đó. Bà lo vậy. No, he, you know, to me that's why I judge goodness. Cái đó là thầy nhìn cái thiền vậy đó. He's going in the direction of goodness, he becomes less and less temperamental. Cái người tốt là càng ngày càng bớt nổi nóng. Okay? The good people, you go in the direction of goodness, become less temperamental, you're less angry, naturally. Okay? When you're angry, you lose your clarity of mind, you do stupid things, you hurt yourself. Cái người mà nổi nóng á, là cái người thiếu sáng suốt, sẽ bị thiếu sáng suốt, sẽ có những hành động điên rồ như ông vua này đó, sẽ tự hại mình. The story illustrates that very point. The king may be very wise, but as soon as he got angry because somebody violated his rules, he did something stupid. Cái chuyện nó mặc dầu nó có chuyện hời hợt, thiệt ra nó rất có ý nghĩa. Tại vì nhà vua là người có rất là thông minh, rất là giỏi, có trí huệ. Một khi mà nổi giận một cái, tại người ta dám trái cái luật của ngài một cái là thiếu sáng suốt, là có hành động điên rồ. Thành cái trí huệ ở chỗ càng ngày càng bớt dần, chứ không phải trí huệ ở chỗ mình biết. So I submit to you that wisdom, the wise people are not the people who know. The wise people are the one who become less and less angry. Okay? They no longer hurt themselves. They are less likely to do stupid things because of anger. They don't allow themselves to get angry anymore. Cái người có trí huệ không cho phép mình nổi giận. Okay? All right. We stop here today. Ngừng lại đây. Page 51, the transference, hồi hướng công đức, trang 51. By the way, if you tell people, the people who are interested in coming for the chant class, những cái người mà muốn tới học thiền đó, we have a very unusual way of teaching chant. Cái cách dạy thiền chúng tôi nó lạ dễ sợ. We talk a lot. Nói hoài. Nói. So most of my chant classes are mostly talk and we laugh. We don't meditate at all. Thành nhiều khi mình nói nhiều hơn mình thiền.
So we usually spend a lot of time explaining to you the details and the techniques of meditation. Bỏ nhiều thời giờ để giảng cái vị nghe cái phương pháp thiền với lại cái nói về thiền nhiều. Thành ra người nào muốn tu tới mà tu. So those of you who wish to learn about meditation is very good opportunity. Okay? So you're invited. Ai muốn học thiền, biết cách thiền, học cách thiền tới thăm. No.